Chào theo kiểu Gen Z. Cái đó là gì? Tại sao tăng cao mọi người làm gì đó? Tại vì nó dễ thương, tại vì giống Hàn Quốc á, đi ăn là chụp hình như thế. Hoặc là thường á là ví dụ đây là khu phố Tây. Một đêm bình thường. Cái cơm nó ngon.
trứng thì bao nhiêu? Trứng 37.000. Ăn trứng không? Vậy lấy trứng với thịt nướng luôn. Đây đóng nhiêu? Em bán cái này lâu chưa? Bán lâu rồi. Lâu rồi, sao chưa thấy em bao giờ nữa? Tại em có khi đậu ở đây, có khi đậu trong Bùi Viện á. Ở trong Bùi Viện em thấy có một cái xe khác nữa. Trong Bùi Viện nhiều xe lắm. Hồi xưa là có một cái xe ở ngay chỗ quán pizza bắt rồi. Bỏ cái tỏi vô. Có ăn mì không? Dạ không, em nghỉ học rồi. Vậy là đây là công việc chính của em đúng không? Dạ đúng rồi. Em bán tới mấy giờ? Bán sáng luôn anh. Từ sáng tới tối luôn. Không, từ chiều đến sáng. Chiều 3 giờ chiều bán đến sáng. Nó bán từ sáng. Ý là em bán đến sáng rồi. Bán đến sáng rồi. Từ sáng về nhà ngủ.